Gà chiên nước tương ngon khó cưỡng, 10 điểm không có nhân. Bữa nay tôi chuyển qua nhà mới ở rồi. Mấy bà nhìn cái view này có giống như resort chưa? Khai bếp bằng một món gà chiên nước tương, món khoái khẩu của vợ chồng tôi nha. Phần đùi gà gốc tư này thì tôi đem hấp cho vừa chín tới. Xong rồi thì ướp sơ qua với nước mắm, hạt nêm và hành tỏi. Sau đó thì tôi đem chiên vàng đều hết hai mặt. Mấy bà chiên trên lửa nhỏ, chịu khó lật trở cho gà chín đều nha. Để đây cho ráo dầu rồi cùng tôi đi làm nước sốt nè. Tôi pha vào đây 3 muỗng canh nước lọc, 1 muỗng canh tương ớt, 2 muỗng canh nước tương tam thái tử và 1 muỗng canh đường. Chiên với nước tương tam thái tử nhất ca sẽ giúp món ăn thơm ngon hài hòa. Kể cả dùng chấm hay là nấu gì cũng rất là ngon. Bữa nay được thêm 25% mà giá thì không đổi nha mấy bà. Gà chiên thì nóng hổi, thơm phức mùi nước tương, ăn với cơm nóng ta nói hết sảy.